Tôi tên là Ngô Vượng, một thanh niên bị chứng đa nhân cách dày vò. Đêm đêm lại mơ về những cuộc đối thoại với 7 nhân cách, mà họ lần lượt đại diện cho thất đại tội. Cho đến một ngày tôi phát hiện ra bí mật của Hoa Khôi. Cô ta hóa ra là một con quái vật chuyên ăn thịt người. Thì ra tôi không hề bị bệnh, mọi thứ đều là sự thật. Những nhân cách phân liệt kia không hề nói nhảm. Nếu bạn phát hiện Hoa Khôi là quái vật ăn thịt người, phải làm sao đây? Tôi không có đùa đâu nhé. Cậu nói Hoa Khôi đó chắc chắn là một đoạn lạc giả. Giờ tốt nhất cậu nên tìm chỗ khác mà trốn ngay lập tức. Tuyệt đối đừng để cô ta tìm thấy. Còn nữa, đừng bao giờ nghĩ đến chuyện phản đòn. Đoạn lạc giả không phải thứ người thường có thể hạ gục được. Bạn học Ngô Vượng, cậu có nhà không? Dương Tử Hàm, thật sự là Dương Tử Hàm tìm đến tận nơi rồi. Cô ta đến rồi, giờ tính sao đây? Dương Tử Hàm, con quái vật ăn thịt người đó đang gõ cửa kìa. Người anh em à, cậu nói xem liệu có khả năng là trước đó cậu nhìn nhầm không? Biết đâu cô ấy thầm thương trộm nhớ cậu đã lâu. Hôm nay mới lấy hết can đảm đến đây tỏ tình với cậu thì sao? Cậu đừng có xả mồm nữa, giờ phải làm gì đây? Đừng sợ, cứ bình tĩnh tiếp cận cô ta đi. Nhầm rồi, bình tĩnh, phải thật bình tĩnh. Cô ta đã chịu khó gõ cửa, thì chứng tỏ cô ta chưa muốn lộ tay hoàn toàn đâu. Chỉ cần cậu giả vờ như không biết thân phận của cô ta, cứ bình thường thôi, đừng để lộ sơ hở là được. Vượng à, tôi biết cậu đang ở nhà mà. Cậu ghét gặp tôi đến thế sao? Không có, tôi vừa mới dọn dẹp phòng xong thôi. Tôi ra mở cửa ngay đây. Vượng à, cậu quá đáng thật đấy. Để người ta phải đợi lâu như vậy. Xin lỗi nhé. Cậu đang sợ tôi à? Không có, tuyệt đối không có chuyện đó đâu. Ồ, vậy sao? Vào trong trước đi đã. Này, cậu biết không? Thật ra người ta đã âm thầm quan sát cậu từ lâu rồi đó. Hôm nay người ta đã lấy hết can đảm mới dám đến tìm cậu đấy. Người ta đang tỏ tình với cậu đó nha. Nếu cậu từ chối thì người ta sẽ đau lòng lắm đấy. Gương mặt Dương Tử Hàm lúc này hoàn toàn khác xa hình tượng ở trường. Một điều cảm hoàn toàn trái ngược, một nụ cười nhạt đầy vẻ đe dọa. Hành động này hoàn toàn không giống với hình tượng ngày thường chút nào. Rõ ràng Dương Tử Hàm không còn định giả vờ nữa rồi. Chắc chắn cô ta muốn xử đẹp mình để diệt khẩu. Vượng nhỏ à, cậu không thích người ta sao? Thích chứ, nếu cậu cũng thích tôi, vậy chúng ta mãi mãi ở bên nhau nhé. Sao thế, cậu không muốn ở bên tôi mãi mãi à? Cậu xinh đẹp thế này, tôi đương nhiên muốn ở bên cậu rồi. Thế nhưng, tôi không muốn biến thành chất dinh dưỡng để ở bên cậu đâu. Xem ra cậu thực sự nhìn thấy hết rồi nhỉ? Vậy chắc cậu cũng đoán được chuyện gì sắp xảy ra tiếp theo rồi chứ? Hèn gì lúc đó gã đàn ông kia không hề chạy trốn hay vùng vẫy. Tên này còn có khả năng gây mê nữa cơ à? Vượng à, hãy hòa vào cơ thể tôi đi, và chúng ta sẽ ở bên nhau mãi mãi. Cảm ơn cậu đã cho tôi biết mình không phải là một kẻ điên. Cậu đã thức tỉnh tự liệt rồi sao? Tự liệt ư, tôi cũng không rõ lắm nhưng mà... Á? Giờ chúng ta có thể nói chuyện đàng hoàng được rồi. Tuy tôi là đoạn lạc giả nhưng không phải người xấu đâu, ngược lại. Cục đặc tình. Thời buổi đoạn lạc giả ngày càng nhiều như hiện nay. Cậu nghĩ tại sao xã hội này vẫn còn được bình yên? Vừa rồi tôi chỉ dọa cho cậu vui thôi mà. Còn về gã mà tôi đã ăn thịt ấy à? Hắn ta định giở trò đồi bại với tôi, nên coi như tôi phòng vệ chính đáng thôi. Nếu cậu đã thức tỉnh tự liệt rồi, thì cũng không cần thiết phải dọa cậu thêm nữa. Hơn nữa xem ra cấp độ tự liệt của cậu rất cao đấy. Tôi còn chẳng biết tự liệt rốt cuộc là cái gì nữa. Vậy sao? Vậy thì Vượng à, cậu nhất định phải cẩn thận nhé. Thật ra đối với đoạn lạc giả mà nói, món ăn khoái khẩu nhất không phải là con người, mà chính là các tự liệt giả đó. Có gì không hiểu cứ gọi điện cho tôi nhé. Đúng rồi, chào mừng cậu đến với thế giới thực tại. Tự liệt ơi, nếu đây không phải là ảo giác, vậy thì các người cũng thực sự tồn tại sao? Đây chính là thế giới thực sao? Không phải cậu vẫn luôn biết rõ rồi sao? Chính là tòa nhà này, tự liệt giả. Cá cắn câu nhanh vậy sao? Ai đó?
Chuyện gì thế này? Nhìn cái gì mà nhìn? Xin lỗi, tôi vừa thất thần một chút thôi. Không phải lại là các người giở trò đấy chứ? Lúc trước chẳng phải hoạt bát lắm sao? Sao giờ im hơi lặng tiếng hết cả rồi? Dương Tử Hàm, cậu sao thế? Trên đầu Dương Tử Hàm cũng có một lớp khí đen kịt. Bất kể khí đen đó đại diện cho điều gì, thì chắc chắn nó chẳng phải thứ tốt lành gì rồi. Không có gì, hôm qua về tôi đã tra cứu thử. Trong các tự liệt cấp cao, hình như không có tự liệt nào có năng lực giống cậu cả. Tài liệu về siêu vi tự liệt không dễ kiếm đâu. Cậu không phải là siêu vi tự liệt thật đấy chứ? Tự liệt cái gì cơ? Có người kìa, chú ý chút đi. Dương Tử Hàm thì khác hẳn, là hoa khôi được cả đám con trai công nhận. Cả trường trung học số 2 chẳng mấy ai không biết cô ấy cả. Giờ thấy Dương Tử Hàm lại chủ động sáp lại gần Ngô Vượng như vậy, từng người một biểu cảm cứ như vừa thấy ma vậy đó. Đến lớp học, Ngô Vượng nhắm mắt lại ngay tại chỗ ngồi của mình. Ở trường đông người quá đi mất, ai ai cũng có luồng khí đen đó. Ngô Vượng nhìn thấy rất phiền lòng, thậm chí có chút chói mắt nữa. Mỗi người đều mang trong mình tội lỗi. Chẳng lẽ thứ mình thấy chính là tội lỗi của mỗi người sao, Vượng à? Cậu có rảnh không? Tôi có chút việc muốn tìm cậu nói chuyện. Ủy viên thể dục Hà Kiện nhìn Ngô Vượng lúc này, nhưng lại có thể thấy rõ tội lỗi trên đầu tên này. Diện tích cực kỳ lớn, đậm đặc vượt xa người bình thường rất nhiều. Chuyện gì mà phải ra ngoài nói cơ chứ? Hà Kiện không ngờ tới là Ngô Vượng lại đi theo hắn dễ dàng như vậy. Hơi thở của tự liệt giả khiến hắn đã bắt đầu khó lòng kiềm chế được bản thân nữa rồi. Chỉ cần ăn thịt tên này, mình chắc chắn có thể bước vào giai đoạn tiến hóa thứ 2. Hà Kiện đã bắt đầu không nhịn nổi nữa rồi. Chỉ dựa vào loại như ngươi mà cũng đòi ăn thịt ta sao? Ngươi đã phát hiện ra ta từ lâu rồi à? Đoạn lạc giả nhất giai mà chỉ có trình độ này thôi sao? Bị thương thành thế này rồi mà còn mò tới à? Trong phút chốc, Hà Kiện hoàn toàn không có sức chống trả. Năng lực then chốt của tài quyết chính là tội lỗi càng lớn, càng nhiều thì sát thương cộng thêm sẽ càng mạnh. Đừng đánh nữa, Ngô Vượng đừng đánh nữa mà. Chút tình bạn học, xin hãy tha cho tôi một mạng đi. Xem ra cậu thích nghi khá tốt đấy nhỉ. Sao cô lại tới đây? Tôi quan tâm cậu, sợ cậu gặp sự cố nên qua xem thôi. Này Dương Tử Hàm, cô cũng là tự liệt giả sao? Không, tôi không phải tự liệt giả đâu. Vậy cô, tôi là đoạn lạc giả. Cái gì cơ? Cô ơi, cô định làm cái gì đấy? Đây chính là trái tim của đoạn lạc giả, hay còn được gọi là tinh hà đấy. Chính là nguồn sức mạnh của đoạn lạc giả. Không hiểu tại sao lúc này Vượng không hề thấy sợ hãi hay khó chịu chút nào. Ngược lại tầm mắt còn có chút không tự chủ được. Cứ thế bị trái tim đó thu hút mất rồi. Cậu vô thức nuốt nước bọt một cái. Đây chính là mục đích của cô sao? Dùng tôi làm mồi nhử à? Tôi cần phải nạp năng lượng. Ăn thịt đoạn lạc giả dù sao cũng tốt hơn là ăn thịt con người hay tự liệt giả chứ. Tôi là thành viên của cục đặc tình mà. Các đoạn lạc giả khác chính là nguồn thức ăn duy nhất của tôi. Chứng kiến cảnh này, Ngô Vượng trong lòng thật sự nảy sinh một khao khát, chính là sự thèm ăn. Điều này khiến Ngô Vượng thấy hơi khó lòng chấp nhận. Cậu cảm thấy rằng đây không nên là phản ứng mà một tự liệt giả nên có. Cậu sao thế? Cứ lạ lạ kiểu gì ấy? Không lẽ cậu thấy tôi không nên xử hắn sao? Không có gì, về thôi, vào học nào. Kệ xác hắn đi. Tôi đã báo cho cục đặc tình rồi, lát nữa sẽ có người tới dọn dẹp thôi. Ngô Vượng ngoái đầu nhìn lại một cái. Ngay khoảnh khắc vừa rồi đó, cậu có cảm giác như mình đang bị ai đó giằng mó. Nhưng nhìn qua dãy nhà ký túc xá phía sau thì chẳng thấy bóng người nào cả. Ngô Vượng. Lớp trưởng, đi theo tôi một lát được không? Không lẽ lại là một tên đoạn lạc giả nữa chứ? Hết Hà Kiện rồi giờ lại tới cậu lớp trưởng này. Thế nhưng trong tầm mắt của Ngô Vượng lúc này, tội lỗi trên đầu Tống Hành Nhất trông rất bình thường. Chỉ ở mức độ người thường hơi nhiều tội một chút thôi. Cậu thức tỉnh tự liệt rồi à? Sao ai cũng biết tôi là tự liệt giả hết vậy? Lộ liêu đến thế cơ à? Đừng lo lắng quá, bởi vì tôi cũng là một tự liệt giả đây. Sao cậu lại nhìn ra được tôi?
Thật ra chuyện này đơn giản lắm. Dương Tử Hàm không bao giờ đột nhiên lại quan tâm một người bình thường như vậy đâu. Không chỉ có mỗi Dương Tử Hàm đâu, tôi còn thấy Hà Kiện tìm gặp cậu nữa cơ mà. Hai người này vốn dĩ tôi đã nghi ngờ họ là đoạn lạc giả rồi. Nhưng xem bộ dạng này thì cậu thực ra đã biết thân phận của Dương Tử Hàm rồi nhỉ? Cậu có biết cục đặc tình không? Biết chứ, nhưng tôi chưa có gia nhập. Tôi cũng không khuyên cậu vội vàng gia nhập đâu. Ngô Vượng à, cậu vừa mới thức tỉnh thôi, còn nhiều chuyện cậu vẫn chưa rõ lắm đâu. Nếu cậu cần giúp đỡ gì thì cứ tìm tôi nhé. Tại sao cậu lại muốn giúp tôi? Là lớp trưởng thì đương nhiên có nghĩa vụ phải giúp đỡ bạn học rồi. Các bạn khác tìm tôi nhờ và tôi cũng sẽ không từ chối đâu. Vậy còn bạn học là đoạn lạc giả thì sao? Nếu có bạn học nào lỡ trở thành đoạn lạc giả, tôi sẽ chỉ giúp hắn duy nhất một việc thôi. Đó là giúp hắn được giải thoát vào thời điểm thích hợp. Được chứ, nếu không còn chuyện gì nữa thì tôi đi trước đây. Sắp đến giờ vào học rồi. Tống Hành Nhất không vội vàng rời đi cùng Ngô Vượng ngay. Cậu ta dõi mắt nhìn Ngô Vượng bước ra khỏi sân thượng, trong mắt chợt ánh lên tia sáng vàng rực rỡ, như thể đang suy tính điều gì đó vậy. Tôi còn tưởng cậu sẽ bảo hắn cùng hành động cơ đấy. Chúng ta tự mình xử lý Dương Tử Hàm là được rồi. Hắn ta vừa mới thức tỉnh thôi, dù có mạnh hơn Hà Kiện đi nữa thì đó cũng chỉ là sự áp chế tự liệt cấp cao ở cùng giai mà thôi. Dương Tử Hàm không có dễ đối phó như vậy đâu. Hơn nữa cô ta dù sao cũng là người của cục đặc tình. Tên kia rốt cuộc là ai thế nhỉ? Dương Tử Hàm lại ngồi chung với một thằng con trai kìa. Lão Vương à, chuyện này mà ông cũng nhịn được sao? Ý ông là sao đây? Không có ý gì đặc biệt cả, ông cứ ăn cơm trước đi đã. Chắc là đói bụng rồi đúng không? Tự liệt giả sau khi thức tỉnh thì thể chất sẽ mạnh hơn người thường rất nhiều. Theo đó thì cũng cần phải nạp vào nhiều năng lượng hơn nữa. Từ phía xa, Tống Hành Nhất cũng đang liếc mắt quan sát Ngô Vượng. Đoạn lạc giả chẳng mấy khi thích ăn đồ ăn của loài người chúng ta đâu. Giống như cô nàng Dương Tử Hàm bên cạnh Ngô Vượng kìa. Bất ngờ sắc mặt Tống Hành Nhất hơi đờ ra. Tầm mắt của Dương Tử Hàm vô tình lướt qua phía cậu ta. Cậu ta lập tức thu hồi lại ánh nhìn của mình ngay. Tôi khá tò mò về một chuyện. Đám đoạn lạc giả kia làm sao mà biết được thân phận tự liệt giả của tôi vậy? Thật ra thì thông thường mà nói, chỉ cần cậu ngừng sử dụng năng lực tự liệt thì rất nhanh thôi đoạn lạc giả sẽ mất đi mục tiêu. Nhưng mà Ngô Vượng nhìn kết quả đầy khó hiểu. Dưới sự ám chỉ của Dương Tử Hàm lúc này, cậu soi lại đôi mắt của mình xem sao. Sâu thẳm bên trong đó thỉnh thoảng sẽ có từng luồng ánh bạc lóe sáng qua. Tuy cái này trông không rõ ràng cho lắm, nhưng Ngô Vượng đã kịp thời phản ứng lại ngay. Có lẽ chính vì ánh bạc sâu trong đồng tử của mình rồi, nên mình mới có thể nhìn thấy tội lỗi của mỗi người được. Thân phận tự liệt giả của bản thân, đối với đám đoạn lạc giả trong trường học này mà nói, em là đã lộ tẩy sạch xanh rồi còn đâu. Làm quen một chút là sẽ ổn thôi mà. Chờ đến khi đã quen thuộc rồi, cậu cũng có thể hòa nhập hoàn hảo vào đám người bình thường thôi. Sau khi trở về lại lớp học, chẳng mấy chốc mà Ngô Vượng đã ngủ thiếp đi rồi. Ngay sau đó Ngô Vượng chủ động chìm vào giấc ngủ sâu. Ngô Vượng đứng đó cô độc một mình. Đối với chuyện này thì Ngô Vượng chẳng hề thấy xa lạ gì cả. Đây là giấc mơ kể từ khi cậu phát bệnh cách đây 1 năm. Mỗi khi ngủ sâu cậu đều sẽ bước vào trong giấc mơ này. Cậu đã sớm quen thuộc với nó rồi. Lúc trước từng đứa chẳng phải hoạt bát lắm sao hả? Mau ra đây cho tôi ngay. Sao lại là ông bạn? Còn mấy người khác đâu hết rồi? Thôi kệ, có ông cũng được rồi. Tôi muốn biết làm cách nào để có thể tắt được hiệu ứng bị động của tài quyết đi đây. Tại sao lại phải tắt nó đi chứ? Này ông anh, việc nó cứ thu hút sự chú ý của đoạn lạc giả ấy. Tại sao các người không nói sớm cho tôi biết một tiếng? Đây không phải vừa vặn đúng lúc sao? Chủ nhân cách thân mến của tôi ơi, dường như cậu đang gặp chút phiền muộn thì phải. Ngươi ra đây làm cái gì? Ngươi mau tránh xa ta ra một chút đi. Chủ nhân cách thân mến à, ngài có vẻ đang hiểu lầm hơi sâu về tôi rồi đấy. Tôi hoàn toàn có thể giải quyết phiền muộn này cho ngài mà. Giải quyết bằng cách nào cơ? Ngài định cứ giả vờ như thế này đến bao giờ nữa đây? Giải quyết vốn dĩ là quyền năng thuộc về chính ngài mà. Chỉ cần ngài muốn thì tự nhiên sẽ làm được thôi. So với việc còn con này, ngài cần nạp thêm chút dinh dưỡng và vài món quà tặng kèm đấy nha. Tên này chẳng nói được mấy câu tử tế đã lại chứng nào tật đấy rồi. Nhưng cái gọi là dinh dưỡng mà tên này nhắc tới ấy chắc chắn không phải là thứ tầm thường chút nào đâu. Ngô Vượng vô thức nghĩ ngay tới tinh hà của bọn đoạn lạc giả ngay lập tức. Tôi cho rằng cái người đàn bà đoạn lạc giả kia ấy chính là một mục tiêu cực kỳ không tồi đâu nhé. Thật ra ngài cứ thử một chút là sẽ biết ngay thôi mà. Cục trưởng, tên đoạn lạc giả nhất giai đó tên là Hà Kiện. Tinh hà đã bị móc mất tiêu rồi. Trên người còn có dấu vết tấn công của tự liệt giả khác để lại nữa. Tôi biết chuyện rồi. Tự liệt giả mà Tiểu Dương phát hiện đã báo cáo lên tổng cục rồi nhé. Cô ấy sẽ chịu trách nhiệm dẫn dắt cậu ta và bảo vệ tự liệt giả đó vượt qua giai đoạn tân thủ này. Ông vậy mà lại để cho cô ta bảo vệ một tự liệt giả vừa mới thức tỉnh sao? Cô ta rõ ràng là một đoạn lạc giả đấy. Cô ấy là thành viên ưu tú của cục đặc tình chúng ta đấy nhé. Nếu còn để cho tôi nghe thấy những lời này lần nữa thì cậu cứ cút sang tổ tuần tra mà tự kiểm điểm đi cho tôi. Cục trưởng, nhìn từ những vết thương này, tôi nghi ngờ đó là tự liệt cấp cao, thậm chí là siêu vi tự liệt đấy. Ông thực sự yên tâm để cho cô ta trông chừng cậu ấy sao? Việc này có khác gì giao chứng cho ác đâu cơ chứ? Cậu bớt lo chuyện bao đồng hộ tôi cái đi. Bên tổng cục đã cử người chuyên trách tới đây rồi.
Tổng cục cử người tới, lẽ nào có đoạn lạc giả cấp cao xuất hiện sao? Lẽ nào là đúng vậy đó. Siêu vi tự liệt thứ 3 được phát hiện trong nước. Tự liệt từ 1 đến 10 đều được coi là siêu vi tự liệt cả. Ngô Vượng chính là người sở hữu tự liệt số 9 đến tài quyết đó. Siêu vi tự liệt chính là sự tồn tại ở cấp bậc huyền thoại rồi. Lý Thiên Minh trước giờ còn chưa từng được tận mắt thấy bao giờ. Từ Hàm à, cho anh một cơ hội đi mà, chỉ là đi ăn một bữa cơm thôi. Chút nữa anh sẽ bảo tài xế riêng đưa em về tận nhà nhé. Tôi đã có hẹn với Ngô Vượng rồi, anh không nghe thấy gì à? Hẹn hò xong rồi thì đừng có mà cản đường người ta nữa. Cậu có biết rốt cuộc tôi là ai không hả? Tôi thèm vào quan tâm anh là ai nhé. Tôi bị chứng đa nhân cách đấy, còn dám quấy rầy Dương Tử Hàm nữa à? Có tin là tôi sẽ xử đẹp anh luôn không hả? Cậu cứ giả vờ như vậy không thấy mệt mỏi à? Tôi giả vờ cái gì cơ chứ? Giờ chúng ta định đi đâu đây? Đến công viên ven sông xem thử xem, bên đó vắng vẻ hơn. Tự liệt giả thì phải thăng cấp như thế nào vậy? Chỉ cần dùng tiến giai chi thạch là có thể thăng cấp được rồi. Dù sao thì nó cũng khá hiếm, nhưng tôi tình cờ lại đang có 2 viên đây. Chỉ cần cậu thể hiện cho thật tốt, tôi sẽ tặng lại cho cậu, thế sao? Tôi nhất định sẽ thể hiện thật tốt cho cô xem. Về việc này thì Ngô Vượng trong lòng cực kỳ nghi ngờ, nhưng chắc chắn là không được để lộ ra bên ngoài rồi. Cậu rất rõ ràng về tình cảnh hiện tại của mình lúc này. Dương Tử Hàm ít nhất cũng là đoạn lạc giả nhị giai rồi, còn mình mới chỉ là tự liệt giả nhất giai mà thôi. Kể cả có là siêu vi tự liệt đi nữa thì cũng phải từ từ tính kế thôi. Có thể bắt đầu được rồi đấy. Chiếc bút máy màu đen xoay tròn điêu luyện trên đầu ngón tay Ngô Vượng, một luồng ánh sáng bạc mờ ảo phủ lên trên đó. Bản thân cậu cũng toát ra hơi thở nồng nặc của tự liệt giả. Đói bụng quá đi mất, tôi muốn được ăn. Trong đầu chợt vang lên một giọng nói thô bạo, một âm thanh đầy vẻ đè nén đột nhiên vang lên trong tâm trí. Rõ ràng trước đó cái nhân cách bạo thực này rất hiếm khi xuất hiện. Kẻ đến gây chuyện đã tới rồi kìa. Lúc này có một gã thanh niên đang lững thững đi về phía bên này. Ngô Vượng đăm đăm nhìn về phía hắn ta, trong đáy mắt chợt lóe lên một tia sáng bạc huyền bí. Chỉ mất vỏn vẹn có 0,01 giây thôi, Ngô Vượng đã ngay lập tức xác định được thân phận của hắn ta rồi. Ngay khi Ngô Vượng đang chuẩn bị đứng dậy để ra tay, thì Dương Tử Hàm lại âm thầm kéo nhẹ tay cậu lại. Công viên ven sông ngày hôm nay trông náo nhiệt thật đấy nhỉ. Nói đi cũng phải nói lại một chút, đã lâu lắm rồi tôi không được thấy nhiều người trẻ ở đây thế này đấy. Đúng là vẫn cứ là tuổi trẻ tài cao thì hơn nhỉ. Một lúc mà tới tận 2 món hời thế này, vận may đúng là không tồi chút nào. Tên này rõ ràng đang muốn câu cả chúng ta, hợp lực đi thôi. Được thôi, tưởng thế nào chứ chỉ với chút thực lực này à? Câu này cách đây không lâu tôi cũng vừa mới nói với người khác xong xuôi. Cậu có làm được trò trống gì không đấy hả? Sao lại có thể xảy ra chuyện như vậy được cơ chứ? Hoàn toàn không nghe thấy bất kỳ tiếng động nào phát ra cả, cũng không hề thấy sự phản kháng nào mà cứ thế bị xử đẹp luôn à. Này, đừng có tưởng cô là nhị giai thì có thể dễ dàng đánh bại được tôi nhé. Chỉ một tên đoạn lạc giả nhị giai mà đã khiến cậu ra nông nỗi này rồi à? Hay là cô đưa tôi đến bệnh viện một chuyến đi cho rồi? Hay là định nhân cơ hội này mà xử đẹp để ăn thịt tôi luôn đây? Ăn thịt cậu á? Thôi bỏ đi, để tình cậu trông cũng khá nghe lời đấy. Cái thứ này có thể giúp cậu hồi phục lại nhanh chóng đấy nhé. Đúng thế, mau ăn đi nào. Ngô Vượng có thể cảm nhận rõ ràng vết thương của mình đang được hồi phục thần tốc. Những khúc xương bị gãy đang tự động trở về vị trí cũ và bắt đầu lành lại. Xin lỗi nhé, tôi hơi không nhịn nổi, nhưng tôi thì sao cũng được thôi. Nhưng mà cậu không thấy sợ bị đọa lạc sao hả? Cậu có biết con người chúng ta biến thành đọa lạc giả như thế nào không? Mau câm cái miệng của cô lại đi. Ồ, Lý đội đấy à, thật là trùng hợp quá đi mất. Dương Tử Hàm, cô có biết rốt cuộc mình đang làm cái quái gì không hả? Dám cả gan dụ dỗ tự liệt giả bước vào con đường đọa lạc sao? Anh dùng con mắt nào của mình mà thấy tôi đang dụ dỗ hắn hả? Thấy tự liệt giả này bị đọa lạc rồi hay sao? Tôi đây là đang tận tình phổ cập kiến thức cơ bản cho người mới thôi mà. Cái thứ mà cô gọi là kiến thức cơ bản đó vốn là thông tin bảo mật cấp 2 đấy. Tôi không cần quan tâm là cô định làm cái trò gì ở đây đâu nhé. Chỉ cần cô dám có ý định ra tay với tự liệt giả này thôi, tôi nhất định sẽ không bao giờ tha thứ cho cô đâu. Làm gì có chuyện đó, một chiếc bút máy bình thường mà lại hạ gục được một nhị giai sao? Vật phẩm cường hóa mang theo hơi thở hủy diệt sinh cơ nồng nặc thế này, đúng thật không hổ danh là người của siêu vi tự liệt. Cái đó, cậu có thể đưa chiếc bút máy đó cho tôi xem một chút được không? Đương nhiên là được rồi, tôi tên là Lý Tuyên Minh, cậu cứ gọi tôi là anh Lý cho nó thân mật là được rồi. Em chào anh Lý ạ, tôi tên là Ngô Vượng, nếu không còn việc gì nữa thì tôi xin phép đi trước. Lý đội à, chúng ta có mang theo thiết bị định vị siêu nhỏ và máy nghe lén đấy nhé. Hay là chúng ta thử? Thôi bỏ qua đi, tôi chỉ đơn thuần là thấy lo sợ rằng Dương Tử Hàm sẽ làm chuyện gì đó bất lợi cho Ngô Vượng mà thôi. Chuyện đọa lạc giả ra đời mà cô nói lúc nãy ấy, có thể kể cho tôi nghe không? Tôi đang thấy khá là tò mò về chuyện đó đấy. Sử dụng máu thịt của đọa lạc giả thì cũng không cần phải quá lo lắng đâu. Bản thân cậu vốn dĩ đã là một tự liệt giả rồi, nên trong người đã có sẵn một khả năng kháng cự nhất định rồi đấy. Cảm ơn cô nhé, tôi không sao đâu mà. Cậu là người duy nhất biết rõ tôi chính là một đọa lạc giả, mà lại không hề tỏ thái độ kỳ thị tôi chút nào. Cậu mau về nhà trước đi nhé, để tôi tự mình đi tìm kiếm thêm chút con mồi xem sao đã.
Đột nhiên lúc này Ngô Vượng cảm thấy có một luồng nhiệt nóng rực, dường như nó đang chạy loạn xạ khắp nơi trong cơ thể của cậu vậy. Rất nhanh thôi luồng nhiệt đó đã tràn hết vào cánh tay phải của cậu rồi. Cả cánh tay lập tức bị bao phủ bởi một cơn đau đớn cực kỳ dữ dội. Cơn đau thấu tận xương tủy như thể cánh tay này sắp bị nổ tung ra vậy. Trong chính cơn đau đớn tột cùng đó, ý thức của Ngô Vượng đã bắt đầu trở nên mờ mịt dần đi rồi. Không biết là đã trôi qua được bao nhiêu lâu rồi. Khi ý thức của Ngô Vượng dần dần được quay trở lại như cũ, cậu đột nhiên sững sờ khi thấy một tên đoạn lạc giả ở đó. Nhưng mà hắn ta dường như đã không còn chút hơi thở nào nữa rồi. Hình như là đã bị ai đó bóp nghẹt cho đến khi bay màu luôn thì phải. Rốt cuộc là đã có chuyện gì vừa mới xảy ra? Chẳng lẽ mình lại vừa bị một nhân cách khác chiếm xác điều khiển rồi sao? Cậu làm sao mà trông thẫn thờ thế kia? Cậu cũng sống ở trong khu chung cư này hay sao vậy? Hôm nay tôi mới vừa chuyển tới tòa 9, đơn nguyên 1, phòng 401 đây. Trùng hợp đến thế sao? Trùng hợp cái nỗi gì mà trùng hợp chứ? Lại còn chủ động bắt chuyện làm quen với mình như thế nữa chứ? Lại còn đúng lúc chuyển tới ngày sát vách nhà mình trong ngày hôm nay nữa. Xem bộ dạng này thì chắc cậu cũng là một tự liệt giả rồi nhỉ? Vậy thì chúng ta cứ nước sông không phạm nước giếng là được thế nhé. Này, cậu có biết chỗ nào có thể kiếm được tiến giai chi thạch không? Cậu á, muốn kiếm hai viên tôi đang có một mối đây này, 10 triệu cho một viên nhé. Cậu định lấy bao nhiêu viên đây hả? Rốt cuộc thì cô đang làm cái nghề gì vậy hả trời? Cái đó thì cậu đừng có mà xía vào, cậu vô không nổi mà vẫn cứ muốn được thăng cấp nhanh chóng thì chỉ còn mỗi một cách duy nhất là gia nhập vào cục đặc tình thôi. Tôi muốn hỏi xem gia nhập cục đặc tình thì cần những điều kiện gì vậy? Làm sao để có thể sở hữu được thêm tiến giai chi thạch đây? Mỗi một tự liệt giả khi đồng ý gia nhập vào cục đặc tình ấy mà thì đều sẽ có một nhiệm vụ phúc lợi đặc biệt dành cho tân thủ cả. Chỉ cần xử lý gọn gàng xong 100 tên đoạn lạc giả là cậu có thể nhận được ngay một viên tiến giai chi thạch làm phần thưởng. Thế nào? Cậu có muốn gia nhập vào không? Giờ tôi có thể qua đón cậu đi làm thủ tục nhập cục luôn đây. Nếu như bản thân mình mà ở trong cục đặc tình đó mà đột nhiên lại bị một nhân cách khác chiếm xác điều khiển thì sao? Liệu có bị đám tự liệt giả ở trong đó băm vằn mình thành thịt say không đây? Để tôi suy nghĩ kỹ lại thêm một chút nữa đã nhé. Vào một buổi sáng sớm nọ tinh sương, Ngô Vượng thu dọn đồ đạc đơn giản rồi bắt đầu chuẩn bị đi ra ngoài. Tâm trạng của cậu lúc này đang có chút gì đó khá phức tạp. Sức mạnh ở nơi cánh tay phải của cậu hiện giờ thực sự rất kinh khủng luôn. Sức mạnh kỳ lạ này căn bản không phải là năng lực từ tự liệt số 9 của mình. Năng lực mà tài quyết mang lại vốn dĩ không hề như thế này. Khi đi ngang qua trạm xe buýt thì Ngô Vượng lại phát hiện ra cô thiếu nữ đó. Cô ta không chịu lên xe buýt mà vậy mà vẫn cứ lẳng lặng đi theo mình thôi. Này, cô định đi đâu mà cứ bám theo tôi mãi? Thì chắc là cùng chung một điểm đến với cậu thôi mà. Chẳng qua tôi không biết đường nên mới phải đi theo sau cậu thôi. Cậu cứ việc coi như sự tồn tại của tôi là không có đi là được. Thằng nhóc kia, mày chính là cái thằng Ngô Vượng đó hả? Đúng vậy đấy, có chuyện gì không mấy anh bạn? Đô thiếu gia nhà bọn tao bảo tới đây để cảnh cáo mày một câu đây. Sau này ở trường thì liệu mà biết thân biết phận, tránh xa Dương Tử Hàm ra. Nếu không thì cứ gặp mày ở đâu là bọn tao sẽ đập mày ở đó. Nghe rõ chưa? Cứ dạy cho nó một bài học nhớ đời trước đi rồi tính tiếp nhé. Không tạ. Ôi. Sao mà ác ôn thế không biết? Tự liệt giả mà lại có thể trực tiếp ra tay với người bình thường hay sao? Thế chẳng lẽ loại này không đáng bị dạy dỗ một trận hay sao chứ? Hoàn toàn không hề có bất kỳ một điểm báo nào trước đó. Hai người kia dường như đều bị đánh bay vào không trung một cách vô hình. Tự liệt số 42 đến nhiệm lệnh, chính là một tự liệt cấp cao đấy nhé. Tối qua, Vương Thiến gọi điện bảo tôi là họ gặp phải quái vật rồi. Sau đó đột nhiên có một người xuất hiện cứu bọn họ. Chỉ dùng một tay đã nhấc bổng con quái vật đó lên. Tranh thủ lúc nghỉ ngơi, Ngô Vượng suy nghĩ một chút. Cậu cảm thấy mình hoàn toàn có thể chủ động tấn công. Chỉ cần kẻ nào có sát khí nồng đậm nhất trên đầu thì dù không phải đoạn lạc giả cũng chẳng phải hạng tốt lành gì. Tiêu diệt chúng cũng coi như là giúp thế giới tiến hóa. Tôi không nên bị bất cứ điều gì chi phối. Tôi không nên bị bất kỳ quy tắc nào trói buộc. Các người đang giở trò quỷ gì thế? Đừng để cơn thịnh nộ diệt thế này bộc phát chứ. Hãy để cơn giận của chúng ta thiêu rụi tất cả đi. Hủy diệt thực tại này. Bên cạnh bồn hoa, Ngô Vượng cuộn tròn người lại. Cậu không kìm được mà run rẩy nhẹ, luồng nhiệt trong cơ thể lại một lần nữa chạy loạn khắp nơi. Cơn đau dần truyền đến từ phía xương sống. Nhưng mà, cậu vẫn ổn chứ? Này, hello, cậu bình tĩnh lại cho tôi. Trước mắt đều là những kẻ có tội. Loại người tội lỗi này không nên tồn tại. Việc gì phải đè nén ham muốn của chính mình. Các người thành thật một chút cho tôi. Nếu tôi không đè nén thì đã sớm bị coi là phần tử nguy hiểm rồi. Dù tôi có thức tỉnh thì vẫn còn cục đặc tình mà. Cậu sẽ không bay màu đâu. Có bọn tao ở đây, không ai dễ dàng hạ gục được cậu. Chỉ cần phóng thích dục vọng là có thể nắm giữ sức mạnh. Bây giờ cơ thể của Ngô Vượng cũng bị ảnh hưởng dữ dội. Cậu sợ mình lại bị chiếm quyền kiểm soát, sợ quyền khống chế cơ thể lại bị đoạt mất lần nữa, sợ bản thân ở ngay tại trường học sẽ đại khái sát giới. Đừng lại gần, mau sơ tán đám đông đi. À, tôi lại phát bệnh rồi. Mọi người mau tránh ra đi. Tôi hỏi này, chắc là do anh uống quá nhiều xì dâu của tôi rồi. Nếu nghe thấy lời thì thầm kỳ lạ nào đó, tuyệt đối đừng có đáp lại. Nếu lún sâu vào đó, anh sẽ bị đọa lạc đấy. Tự liệt giả cũng có thể biến thành đọa lạc giả. Đúng vậy, sau khi tự liệt giả đọa lạc, tự liệt sẽ biến mất. Nếu anh đọa lạc, chắc chắn sẽ bị cục đặc tình xử lý sạch sẽ.
Kìm nén sự quấy nhiễu của những nhân cách phân liệt đó. Có tính là đè nén không? Mấy thứ đó thật ra tôi đã quen từ lâu rồi. Giải thích những thay đổi không thể kiểm soát của cơ thể. Trong suốt 42 năm huấn luyện, Ngô Vượng, tôi sẽ chăm sóc cậu. Đoạn lạc giả kia có thể đi được rồi đấy. Bình tĩnh nào, Ngô Vượng, cậu cần ai chăm sóc cơ? Chuyện này mà cũng chọn được sao? Tôi không sao, không cần người chăm sóc đâu. Các người cứ về trước đi. Hôm qua cậu bị sao thế? Là cảm thấy bị đè nén hay là mấy cái đó không quan trọng. Tôi tìm cậu là vì có một chuyện, muốn hỏi ý kiến của cậu. Tôi phát hiện đoạn lạc giả trong trường không chỉ. Tôi muốn đợi đáp ý cậu là cậu có năng lực nhìn thấu thân phận đoạn lạc giả sao? Nhưng chỉ là xác suất lớn thôi, không chắc chắn 100%. Sao thế? Bây giờ tôi chính thức mời cậu gia nhập với tôi. Các người không sai, tôi đã thành lập tổ chức nghiên học xã. Nay tôi lấy danh nghĩa xã trưởng mời cậu tham gia. Là do tôi hơi đường đột rồi. Chuyện này đúng là không nên vội vàng. Lúc nãy cậu định nói gì? Tôi muốn giải quyết đám đoạn lạc giả đó. Giữa các đoạn lạc giả cũng có tổ chức. Rất có thể cậu đã bị nhắm tới rồi. Cậu quá lộ liễu đấy. Ý cậu là đám đó sẽ chủ động tìm đến đây đúng không? Tôi chỉ sợ lũ đó quá thông minh mà không cắn câu thôi. Cậu nghĩ kẻ tìm tới chỉ là hạng tôn tép thôi sao? Nếu là kẻ giống như Dương Tử, một đoạn lạc giả nhị giai thì sao? Đa tạ lớp trưởng đã nhắc nhở. Tối thứ tư hàng tuần tại tòa ký túc xá Bỏ Hoang, trong đó sẽ có đoạn lạc giả nhị giai. Tự liệt giả hệ sức mạnh, xem ra tự liệt cũng không thấp đâu. Bảo sao lại ngông cuồng như vậy? Muộn thế này rồi chắc không đến mức đi tìm từng phòng một chứ. Này cậu bạn, cậu không biết chỗ này cấm vào sao? Đã lúc này rồi còn giả vờ giả vịt cái gì nữa? Cũng đúng thôi, vừa mới thức tỉnh, đã tưởng mình là nhân vật chính của thế giới này rồi sao? Sự đẹp mấy con gà yếu mà đã tưởng mình vô địch à? Tự liệt giả như cậu, ta sơi cũng chẳng phải một hai đứa đâu. Đoạn lạc giả nhị giai, tên này là đoạn lạc giả nhị giai đấy. Lại bị một tên nhất giai vừa thức tỉnh. Một tự liệt giả trực tiếp chặn đứng sao? Chuyện này sao có thể chứ? Cậu không phải tự liệt giả hệ sức mạnh. Cậu rốt cuộc là sở hữu tự liệt gì? Ngô Vượng không đáp lại. Sức mạnh của nhị giai quá khủng khiếp. Cánh tay phải của cậu không còn cảm giác gì nhiều nữa, nhưng cả cơ thể đều bắt đầu tê dại. Xem ra sức mạnh của cậu đều đến từ cánh tay phải này rồi. Cái móc đôi của tên này có độc. Nhóc con, kiếp sau chú ý một chút nhé. Tôi hết cách rồi, là do ngươi ép ta đấy. Ngươi là đoạn lạc giả. Từ khi nào lũ sâu bọ cũng dám nhảy nhót trước mặt ta vậy? Ngươi lại đây. Dương Tử Hàm xuất hiện với vẻ mặt đầy nghi hoặc. Cô biết trong trường có những nhân vật không hề đơn giản. Cô sợ Ngô Vượng xảy ra chuyện ngoài ý muốn, bao gồm cả những chuyện xảy ra ở đây. Cô đều đã chứng kiến hết. Cô đã nhìn ra ở Ngô Vượng sức mạnh bất thường nơi cánh tay phải đó, nên đã không vội vàng ra tay ngay. Cô muốn thấy nhiều hơn về thực lực của Ngô Vượng. Cậu ổn chứ? Anh, cậu khôi phục bình thường rồi à? Ngại quá. Lúc nãy cậu, thôi bỏ đi. Cậu hút của tôi nhiều xì dâu như vậy rồi. Cái loại tinh hà đẫm xì dâu này coi như bù đắp cho tôi đi. Anh là ai? Thật sự xin lỗi. Tôi cũng là đoạn lạc giả sao? Lần này tình hình của cậu hơi đặc biệt. Cậu không bị động chiếm quyền kiểm soát, mà là chủ động để nhân cách kiêu ngạo tiếp quản cơ thể. Vì vậy cậu không hoàn toàn mất đi ý thức. Tất cả những gì vừa xảy ra cậu đều thấy rõ. Cậu còn cảm nhận được sự hiện diện của tài quyết không? Theo rồi, nhưng tôi cảm nhận được một luồng sức mạnh khác. Một người có thể vừa là tự liệt giả, lại vừa là đoạn lạc giả sao? Không thể nào. Ít nhất là tôi chưa từng nghe về sự bất thường trong cơ thể cậu bao giờ. Tuyệt đối không được nói cho bất cứ ai biết. Đặc biệt là cái năng lực giống như đoạn lạc giả của cậu đấy. Không được tùy tiện sử dụng đâu. Một khi đã dùng thì phải đảm bảo không còn ai sống sót cả. Tôi sẽ chú ý. Đúng rồi, lúc nãy cô nói tên đoạn lạc giả nhị giai này tên là Tê Tức. Cô quen hắn sao? Hắn là một trong các phó hội trưởng của Hắc Dạ hội. Quan trọng là hắn chính là thuộc hạ của Ma Sơn.
Đoạn lạc giả tam giai, một trong 3 đại đoạn lạc giả của thành phố Nam Giang, khống chế 1/3 thế giới ngầm ở Nam Giang này. Ma Sơn tam giai sao? Vậy tự liệt giả ở thành phố Nam Giang có mấy người tam giai? Cả cái thành phố Nam Giang này à? Cục trưởng cục đặc tình, tôi khuyên cậu nên gia nhập cục đặc tình trước đi. Với tự liệt của cậu, cục đặc tình chắc chắn sẽ bảo vệ tới bến. Cậu, ý cô là cái lão Ma Sơn đó có thể sẽ trả thù sao? Gia nhập cục đặc tình tôi sợ bị lộ sự bất thường trong cơ thể. Không phải là có thể, mà là để không bị cục đặc tình. Và 2 đại đoạn lạc giả tam giai khác coi là hồng mềm dễ bắt nạt. Lão ta nhất định phải trả thù. Vậy cô đợi tôi một lát nhé. Tôi tên là Ngô Vượng, trong cơ thể tôi ẩn giấu 7 nhân cách. Và bọn họ lần lượt đại diện cho thất đại tội. Còn tôi là một người thức tỉnh sở hữu siêu vi tự liệt. Các người có bị phát hiện không? Nếu tôi gia nhập cục đặc tình, thì sự bất thường nơi cánh tay tôi có bị phát hiện không? Cậu không cần phải sợ bất cứ điều gì cả. Chủ nhân cách thân mến của ta ơi, cậu tưởng bọn họ hiểu rõ về siêu vi tự liệt lắm sao? Cậu hoàn toàn có thể đổ hết tất cả lên cái tự liệt của mình mà. Câu hỏi cuối cùng, nếu như tôi cần, thì các người có thể xuất hiện đúng không? Ví dụ như lúc tôi sắp đăng xuất chẳng hạn. Cậu sẽ không hiểu được đâu. Đi thôi, đưa tôi đến cục đặc tình. Cục trưởng, đây chính là Ngô Vượng. Ngô Vượng, đây là Ngô cục trưởng của cục đặc tình. Chào Ngô cục trưởng, Ngô Vượng phải không? Chào cậu. Về cánh tay của cậu, chuyện này tôi cũng không rõ lắm. Sau khi thức tỉnh tự liệt thì nó dần biến thành như thế này. Xem ra Ngô Vượng à, tự liệt của cậu đúng là rất đặc biệt. Tiểu Dương, dạo này thế nào rồi? Cũng ổn ạ, nhờ phúc của ngài cả thôi. Nếu Ngô Vượng đã gia nhập cục đặc tình rồi, Tiểu Lệ, cô đưa Ngô Vượng đi chọn mấy món đồ chơi cầm tay đi. Rõ, thưa sếp. Tần Triệt, cậu thấy Ngô Vượng thế nào? Ồ, tôi thấy cậu ta rất khá. Có thể được tài quyết lựa chọn thì đủ để chứng minh cậu ta không có vấn đề gì rồi. Hoàn toàn xứng đáng để dốc sức bồi dưỡng. Nhưng mà chi nhánh của chúng ta dù sao tài nguyên cũng có hạn. Nói chuyện này với tôi cũng vô dụng thôi. Có chuyện này phải nói với cậu một chút. Tên đoạn lạc giả nhị giai đó có biệt danh là Tê Tức. Hắn là thuộc hạ của Ma Sơn đấy, đặc phái viên Tần. Nếu lần này cậu đến Nam Giang để thực hiện nhiệm vụ, chắc chắn cũng đã xem qua tư liệu về Ma Sơn rồi chứ. Tại sao lại để một đoạn lạc giả ở lại cục đặc tình? Đây là ý của Cố Vấn Lâm. Suy nghĩ của Cố Vấn Lâm không phải hạng người như chúng ta có thể phỏng đoán đâu. Anh lấy ông ta ra ép tôi à? Không có ý đó, cậu đến đây là vì Ngô Vượng mà. Hoàn toàn không cần thiết phải quá bận tâm đến Dương Tử Hàm đâu nhỉ. Nếu cậu động vào cô ấy, tôi cũng khó mà ăn nói với Cố Vấn Lâm đấy. Sức mạnh của tài quyết. Tại sao cậu lại muốn dùng thứ này làm binh khí? Với tự liệt của cậu, thật ra cậu hoàn toàn có thể chọn một món binh khí lạnh. Khả năng huấn luyện của tôi không chỉ đơn giản là tăng cường cho binh khí lạnh đâu. Có thể dùng một phát hàng nóng xử đẹp từ xa, thì mắc gì phải lao vào cận chiến làm chi. Có lý đấy. Cậu đang ở trạng thái tỉnh táo chứ? Màu tóc của cậu. Tôi vẫn đang tỉnh táo đây. Có lẽ là bị ảnh hưởng bởi trạng thái đoạn lạc đấy mà. Về nhà thay bộ đồ xong mới phát hiện ra nó bị đổi màu rồi. Tôi còn tưởng bọn họ sẽ giữ tôi lại cục đặc tình cơ đấy. Nếu đã dễ dàng để cậu rời đi như vậy, thì có nghĩa là họ đã có sự chuẩn bị kỹ lưỡng để bảo vệ cậu rồi. Biết đâu chừng họ đã phái người bắt đầu giám sát địa bàn của Ma Sơn rồi cũng nên. Nhưng cứ có người nhìn chằm chằm mãi thì không tự nhiên lắm. Cậu muốn làm gì? Nếu cần, tôi có thể cầm chân con nhỏ đó giúp cậu. Cậu cũng nhận ra đó là Tần Lê rồi sao? Ở Nam Giang này làm gì có cái tên đó đâu. Ngoài việc đặc biệt từ tổng bộ đến đây vì cậu ra, tôi chẳng nghĩ được cách giải thích nào khác cả. Dẫu sao vừa là hàng xóm vừa là bạn cùng bàn nữa chứ. Thứ tôi muốn có thì nhất định phải có được. Ánh mắt của Ngô Vượng ngay lập tức dán chặt vào một người đàn ông gần đó, đang cầm một chiếc vali. Chính xác mà nói thì là chiếc vali trong tay hắn. Phải có được, nhất định phải có được. Cậu bình tĩnh một chút đi, đây là ở ngoài đường đấy, trong đó có gì chứ? Thôi kệ đi, dù có là gì cậu cũng đừng có quậy phá. Tôi đi cướp nó ngay đây. Ngô Vượng đành phải thỏa hiệp. Nếu không, thật sự để một nhân cách cực đoan đang trạng thái cùng loạn chiếm quyền điều khiển, lại còn ở giữa phố thế này thì có trời mới biết chuyện gì sẽ xảy ra, và sẽ gây ra thương vong lớn đến nhường nào nữa. Tôi tên là Ngô Vượng, trong cơ thể tôi ẩn giấu 7 nhân cách, và bọn họ lần lượt đại diện cho thất đại tội. Còn tôi là một người thức tỉnh sở hữu siêu vi tự liệt. Thành phố Nam Giang, chuyên viên thực tập Ngô Vượng của cục đặc tình đang làm nhiệm vụ đây. Thành thật một chút cho tôi, đặt cái vali xuống. Cục đặc tình là cái gì? Mau đặt cái vali xuống đất cho tôi. Tránh xa cái vali đó ra.
Này người anh em, có phải có hiểu lầm gì không? Sao lại là trống không thế này? Phản ứng nhanh đấy. Tôi rất tò mò làm sao cậu phát hiện ra tôi được. Thanh niên đứng trên tường kia mới chính là người mà lúc nãy mình nhìn thấy. Còn người bình thường khi nãy chắc chỉ là thanh niên kia phát hiện mình bị theo dõi, nên tùy tiện tìm một người qua đường, dọa dẫm và dụ dỗ để hắn phối hợp thôi. Chỉ để thăm dò mình thôi sao? Ngươi là Đại Lạc giả? Nhóc con, cách xưng hô của cậu bất lịch sự quá đấy nhé. Anh. Tên này chắc chắn không thể là Đại Lạc giả nhất giai được. Nếu là nhị giai thì không dùng trạng thái Đại Lạc có lẽ sẽ rất khó đối phó. Và kẻ tam giai trong truyền thuyết cũng nói là nhóc con, nếu tôi là cậu thì tôi sẽ không làm như vậy đâu. Nói đi nào, rốt cuộc làm sao phát hiện ra tôi có vấn đề? Với lại, cậu chỉ vì phát hiện tôi có vấn đề mà đuổi theo tới tận đây sao? Nhìn ra được tôi có vấn đề nhưng lại không nhìn ra thực lực à? Chỉ là trực giác thôi. Tôi ghét nhất mấy thằng nhóc hay tự cho mình là thông minh. Trong số các tự liệt giả nhất giai thì phản ứng của cậu rất khá rồi đấy. Là vì đôi mắt của cậu sao? Tự liệt của cậu là gì? Hóa ra lại là một tên sở hữu siêu vi tự liệt cơ à? Ha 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 ha. Tiếc là cậu mới chỉ là nhất giai thôi. Ngươi thật sự coi ta không ra gì đúng không? Sức lực thì chẳng ra làm sao cả. Để ta lên, mau để ta lên đi. Nhân cách tham lam đang gào thét điên cuồng. Hắn muốn cưỡng ép chiếm quyền điều khiển cơ thể. Ngô Vượng, các người có đuổi kịp tên đó không? Hắn đã đi xa rồi, hắn rất thận trọng. Có biết thân phận hắn không? Toái cốt quỷ thủ Tạ Vọng đến từ Tiến Hóa Nghị hội. Tiến Hóa Nghị hội sao? Người của Tiến Hóa Nghị hội sao lại ở đây chứ? Cậu thật sự không biết sao? Tôi còn đang nghi ngờ là cậu đấy. Cậu vừa đến thì người của Tiến Hóa Nghị hội cũng đến. Trùng hợp thế sao? Có thể yên tĩnh một chút được không? Nhất định phải có được thứ đó. Cậu đã hứa với tôi rồi mà. Kế hoạch không đổi kịp sự thay đổi. Chúng ta phải bàn bạc kỹ lại đã. Cậu đã hứa với bọn tôi rồi. Đây là sự phản bội. Cậu sẽ mãi mãi. Thế này đây, cậu. Làm loạn như vậy có ý nghĩa gì không? Các người cứ mặc kệ tên này làm loạn như vậy sao? Cứ liên tục làm phiền tôi thế này. Chủ nhân cách thân mến của ta ơi, thứ đó rất quan trọng với bọn ta đấy. Và cũng rất quan trọng đối với cậu nữa. Cậu rất thông minh. Tôi cũng biết cậu đang lo lắng điều gì. Nhưng cậu bắt buộc phải có được hai thứ đó. Đó rốt cuộc là thứ gì? Nào, thẩm chi luật sư. Lực lượng chi sĩ. Nguồn cơn của mọi sự hủy diệt. Điểm kết thúc của thế giới. Có được nó, ta sẽ nắm giữ sức mạnh hủy diệt. Có thể nói tiếng người được không hả? Nhân cách kiêu ngạo đâu? Bảo anh ta ra đây chúng ta cùng nói chuyện tử tế nào. Cái kẻ tự cao tự đại kiêu ngạo đó à? Anh ta là người tinh tường nhất đấy. Là người đã đánh thức chân lý thức tình đầu tiên của chúng ta. Tôi tên là Ngô Vượng. Trong cơ thể tôi ẩn giấu 7 nhân cách. Và bọn họ lần lượt đại diện cho thất đại tội. Còn tôi là một người thức tỉnh sở hữu siêu vi tự liệt. Cuối cùng, Ngô Vượng và các nhân cách khác cũng đã đạt được sự đồng thuận. Nếu trong vòng 3 tháng mà không lấy được thứ đó, nhân cách kiêu ngạo sẽ cưỡng ép chiếm quyền điều khiển. Từ đó về sau, vị trí của Ngô Vượng và nhân cách kiêu ngạo sẽ hoàn toàn hoán đổi cho nhau. Ngô Vượng, cậu thấy thế nào? Với tư cách là một vệ sĩ, tốt nhất là anh hãy làm tròn trách nhiệm của mình cho tôi nhờ. Nếu Ngô Vượng còn xảy ra chuyện ngoài ý muốn gì nữa, tôi nhất định sẽ khiến anh phải hối hận đấy. Anh đang đe dọa tôi đấy à? Cậu có thể hiểu như vậy. Nếu không phải tại cậu cản trở, thì cậu nghĩ tên đó có thể trốn thoát được sao? Tôi cũng nghĩ như vậy đấy. Tiến Hóa Nghị hội là một tổ chức có tính chất cực kỳ tồi tệ. Và hạng tham nghị viên như Tạ Vọng tuyệt đối không vô duyên vô cớ mà xuất hiện ở Nam Giang đâu. Hắn đã đến Nam Giang thì chắc chắn là có mưu đồ gì đó. Chỉ cần hắn chưa rời khỏi Nam Giang, chắc chắn có thể tìm thấy. Cục trưởng à, nếu tìm được hắn rồi thì có thể cho tôi tham gia vào cuộc vây quét hắn không? Mặc dù lần này cậu đã phát hiện ra thân phận của Tạ Vọng, nhưng cậu quá nóng này rồi đấy. Người quân tử không nên mạo hiểm. Dưới sức mạnh vĩ đại, siêu vi tự liệt là độc nhất vô nhị. Trước cậu mới chỉ có 2 người sở hữu siêu vi tự liệt mà thôi. Và người gia nhập cục đặc tình của chúng ta thì chỉ có 1. Vì chính bản thân cậu, và cũng vì tương lai của nhân loại nữa, xin đừng tùy tiện đặt mình vào tình thế nguy hiểm. Ngô cục trưởng, vậy tôi còn có thể rời khỏi cục đặc tình không? Đó là tự do của cậu. Chỉ là tôi hy vọng cậu đừng mạo hiểm một cách dễ dàng như vậy nữa.
Đã có tin tức gì về Tạ Vọng chưa? Tầm ký bao lâu nữa thì tới? Trước 8 giờ sáng mai ạ. Nhưng người tầm ký cử đến cũng chỉ là nhị giai thôi. Muốn tìm được Tạ Vọng chắc cũng không đơn giản như thế đâu. Cả nước cũng chẳng có mấy người có tự liệt tam giai đâu. Tầm ký có một nhị giai đến đây là khá lắm rồi. Nếu không phải liên quan đến tiến hóa, nghị hội thì ngay cả cấp nhị giai cũng khó mà điều động được ấy chứ. Cục trưởng, còn một chuyện nữa, chẳng các bị đoạn lạc giả tấn công rồi. Là một cuộc tấn công có tổ chức và có kế hoạch. 3 tự liệt giả nhất giai cùng 5 nhân viên công tác đều đã hy sinh. Sự trả thù đến nhanh thật đấy. Tên đó đúng là một chút thiệt thòi cũng không chịu nổi mà. Cục trưởng, tôi cảm thấy Ma Sơn chắc chắn sẽ không dễ dàng bỏ qua như vậy đâu. Triệu tập đội săn ma chuẩn bị thực hiện nhiệm vụ ngay. Phòng đặc vụ số 1 phối hợp. Đội săn ma chuẩn bị hành động càn quét. Bổ sung tọa độ mục tiêu 32 đi. Đóng cửa lại, cậu không đợi được đâu. Lão Sơn, muộn thế này rồi anh tìm tôi có chuyện gì thế? Có chút kỳ lạ. Tốc độ phục hồi của Ngô Vượng của thực có thể sánh ngang với những đoạn lạc giả cấp cao đấy. Lão Trần, anh định bảo là anh nghi ngờ cậu ta là đoạn lạc giả đấy à? Từ kết quả thí nghiệm mà nói thì không loại trừ khả năng này. Tôi nhớ là trước đây các anh chẳng phải đã nghiên cứu qua rồi sao? Và đã chứng minh được rằng tự liệt và đoạn lạc không thể cùng tồn tại rồi mà. Không phải đâu, thật ra tôi vốn không đồng tình với kết quả đó. Mao Thần, anh quên rồi sao? Tại sao anh lại bị điều chuyển đến đây chứ? Có những lời không thể nói lung tung được đâu. Cái ý tưởng này của anh so với đám điên ở tiến hóa, nghị hội kia thì có khác gì nhau đâu chứ? Cảm thấy thế nào rồi? Tối nay nếu không có gì ngoài ý muốn, tôi cần cậu giúp tôi dẫn dụ Tần Lê đi chỗ khác. Cậu định làm gì? Đi tìm người, cậu định đi tìm Tạ Vọng sao? Đến cục đặc tình còn chẳng tìm thấy thì cậu tìm được chắc. Nếu cả tôi và anh ta đều không có mặt, mà cậu thực sự gặp phải Tạ Vọng thì tính sao? Làm gì mà dễ tìm thấy thế được? Tôi còn có chút việc riêng không thể để anh ta phát hiện được. Ngô Vượng, tiến sĩ tôi đã đến rồi. Đây là đại thần mà cục trưởng đặc biệt mời đến cho cậu đấy. Ông ấy là cố vấn học thuật của Hiệp hội Y học tâm thần thế giới đấy. Cậu cùng tôi chuẩn bị đi gặp ông ấy đi. Tôi tên là Tô Nghị, cứ gọi thẳng tên tôi là được rồi. Ngô Vượng, cậu thấy thế giới này là tồn tại duy vật hay là tồn tại duy tâm? Duy vật. Tôi đã xem bệnh án của cậu rồi. Cũng đã xem qua tất cả những gì liên quan đến cậu. Kết quả là cậu thực sự không hề có biểu hiện phổ biến nhất của một bệnh nhân phân liệt nhân cách đâu. Đó chính là sự chuyển đổi nhân cách. Các nhân cách phân liệt của cậu dường như chỉ tồn tại qua lời kể của chính cậu mà thôi. Trường hợp này giống bệnh tâm thần phân liệt hơn đấy. Có phiền nếu chúng ta bắt tay một cái không? Cứ coi như tôi đã khỏi bệnh rồi đi. Hãy nói với họ, dù họ là ai đi nữa, nói với họ là tôi không có vấn đề gì cả. Tô Nghị im lặng một lát rồi nhắm mắt lại. Ông ấy đã từ chối rồi. Ông ấy là người sở hữu tự liệt số 327 đến thông cảm. Áp lực. Một sự áp lực không gì sánh được. Đó là cảm giác đầu tiên của Tô Nghị. Đây chính là cảm giác của Ngô Vượng sao? Cả thế giới dường như chỉ là một màu xám xịt, không hề có chút màu sắc nào cả. Bên tai là những lời thì thầm mơ hồ liên tục quấy nhiễu, nghe không rõ ràng cho lắm, nhưng dường như là có rất nhiều người đang nói chuyện. Rất ồn ào. Ông ta theo bản năng muốn cảm nhận nhiều hơn nữa về những thứ sâu xa hơn. Lũ sâu bọ. Này bác sĩ Tô, anh bị sao thế? Ngô Vượng đột nhiên hất tay ông ta ra. Cậu chú ý thấy sắc mặt của Tô Nghị đột nhiên trở nên ngây dại. Ngươi đã làm gì vậy? Lũ sâu bọ cũng dám nhìn trộm ta sao? Chỉ là một hình phạt nho nhỏ thôi mà. Cậu đừng có qua đây. Bình tĩnh lại một chút đi. Tôi cũng có ăn thịt anh đâu mà sợ. Tôi sẽ không tiết lộ bí mật của cậu đâu. Tôi có thể giúp cậu giữ bí mật. Tôi sẽ nói với họ là cậu không có bất kỳ vấn đề gì cả. Tất cả những gì tôi nói đều là tự nguyện. Anh đã nhìn thấy gì rồi? Không, tôi chẳng nhìn thấy gì cả. Lý Liệt, tôi đã nói với anh rất nhiều lần rồi. Có chuyện gì thì cứ từ từ mà nói. Đừng có hở ra là động tay động chân. Đều là bạn bè cả. Trương Dương, cậu đừng để bụng nhé. Tính cách của Lý Liệt vốn dĩ cứ bộc trực như vậy đấy. Cũng chẳng có ý xấu gì đâu. Xã trưởng, tôi biết mà. Không sao đâu ạ. Đều là bạn bè với nhau cả. Đùa giỡn một chút cũng không vấn đề gì. Sau này tôi sẽ chú ý hơn. Dạo này cục đặc tình có động tĩnh không hề nhỏ đâu. Đám người đó đều đang nhìn chằm chằm vào cục đặc tình đấy. Đây chính là một cơ hội tốt cho chúng ta. Vị này là... Thưa ngài, nếu ngài cũng đến đây vì mục đích săn lùng đoạn lạc giả thì thật lòng xin lỗi nhé. Đám đoạn lạc giả ở đây đã bị bọn tôi nắm tay trên rồi. Trong cái thành phố này, thứ không bao giờ thiếu chính là đoạn lạc giả. Các hạ hoàn toàn có thể tìm một nơi khác. Tất nhiên, tôi cũng không thể để các hạ phải tốn công đi một chuyến vô ích. 3 con đoạn lạc giả nhất giai, tôi nguyện ý chia cho các hạ một viên tinh hà. Đùa cái gì thế? Tại sao phải chia tinh hà cho gã này chứ? Câm miệng, các người thường xuyên đi hạ gục đoạn lạc giả. Cũng không hẳn là thường xuyên, cơ hội không phải lúc nào cũng có sẵn đâu. Cậu có biết nơi nào còn cứ điểm của đoạn lạc giả không? Từ quán dạ sắc ở ngoại ông phía nam, đó là Nam Giang, một trong những nơi đoạn lạc giả giao dịch và trao đổi nhiều nhất.
Có điều nơi đó cực kỳ nguy hiểm, có thể có đến vài đọa lạc giả nhị giai. Tôi hy vọng cậu không lừa tôi, các người chắc là học sinh nhỉ? Đại ca, tên đó là Tự Liệt Già à? Ai mà biết được, cứ cẩn tắc vô ưu thôi. Không có nắm chắc hoàn toàn thì đừng dại mà mạo hiểm. Nếu các người đã chọn gia nhập Nghiên học xã, thì tôi cũng phải có trách nhiệm với sự an toàn của các người. Ngô Vượng, mục đích chính lần này không phải là để đi săn đọa lạc giả, mà là để trà trộn vào giữa đám đọa lạc giả đó. Cậu ta vốn đã có hình thái đọa lạc, lại có thể tự mình kiểm soát. Chỉ cần không sử dụng năng lực tự liệt, mà dùng sự biến hóa của cánh tay phải, thì cậu ta vốn chẳng khác gì một đọa lạc giả cả. Tiên sinh lần đầu đến đây sao? Có người quen giới thiệu hay là tự mình tìm đến vậy? Ở đây vậy mà lại có một quán rượu này, người đông phết nhỉ? Hình như có gì đó không đúng lắm. Có gì mà không đúng chứ? Em gái đằng kia dáng chuẩn phết. Lấy menu ra đây, cho mấy anh em cái gì đó uống trước đã. Đây chẳng phải là Chu Tuấn Kiệt sao? Ở chỗ chúng tôi không có thực đơn đâu. Mấy vị là lần đầu đến đây, là người quen giới thiệu hay là tự tìm đến thế? Sao nào, không có người quen giới thiệu thì không tiếp khách à? Ngược lại, thực ra chúng tôi lại càng hoan nghênh những người tự mình phát hiện ra tử quán của chúng tôi. Khách quý à, có quái vật. Xem ra có vị khách đã không nhịn nổi nữa rồi. Ngay lập tức, có vài thực khách không kìm được mà để lộ ra hình thái đọa lạc của mình. Chúng nhìn chằm chằm đám thanh niên đó đầy thèm khát, nhưng vẫn chưa trực tiếp động thủ ngay. Ở đây đều có quy tắc cả. Được rồi các vị. Vị khách này vậy mà vẫn bình tĩnh được như vậy, chắc cũng là người trong nghề nhỉ. Vận may của anh khá đấy, vừa đến đã được thưởng thức đại tiệc. Tôi đến để tìm người. Tìm ai? Chị Mai, có thể bắt đầu bữa tiệc chưa? Mọi người đều đang nóng lòng lắm rồi. Các vị, cứ tự nhiên dùng bữa đi. Tôi tìm Tạ Vọng, toái cốt quỷ thủ Tạ Vọng. Các hạ là người từ nơi khác đến sao? Vậy em là các hạ tìm nhầm chỗ mất rồi. Nhân vật tầm cỡ như toái cốt quỷ thủ không phải là nơi nhỏ bé này của chúng tôi có thể chứa chấp được. Các hạ hay là cứ ăn chút gì đó đã. Khách đến là bạn mà, đừng để mai tôi đây không làm tròn bổn phận chủ nhà. Tôi chỉ cần câu trả lời cho câu hỏi của mình thôi. Thật là không biết điều. Các hạ, bên trong tử quán dạ sắc cấm đồng loại tàn sát nhau. Tôi không thích cái thái độ này của cô. Cô tưởng tôi đang khẩn cầu cô chắc? Dễ dàng hạ gục một đọa lạc giả nhất giai, ít nhất cũng phải là nhị giai. Các hạ, đây là sản nghiệp của đại nhân Ma Sơn đấy. Thưa cô Mai, trả lời câu hỏi của tôi đi. Rốt cuộc cô có biết tung tích của Tạ Vọng không? Các hạ, có lẽ anh rất mạnh, nhưng dù sao đây cũng là địa bàn Nam Giang anh bạn ạ. Anh làm thế này khiến tôi rất khó ăn nói. Đại nhân quỷ trùng, tử quán dạ sắc là một trong những tài sản khá quan trọng dưới trướng Ma Sơn. Luôn có một đọa lạc giả nhị giai trấn giữ ở đây. Chính là vị quỷ trùng này thường rất hiếm khi lộ mặt này. Hắn muốn rồng mạnh át cả rắn địa phương. Quỷ trùng thực chất rất kiêng dè Ngô Vượng. Hắn tự nhận trong hàng ngũ nhị giai, thực lực của mình cũng thuộc dạng có số má. Chỉ sợ Ngô Vượng không phải là nhị giai thôi. Dù sao người được hỏi tới cũng là Tạ Vọng của Tiến Hóa Nghị hội. Sao, người muốn giữ ta lại à? Tôi biết một chút thông tin về đại nhân quỷ thủ. Các hạ, thông tin thì cần phải có giao dịch. Chuyện liên quan đến đại nhân quỷ thủ, đây là một thông tin cực kỳ có giá trị đấy. Có vẻ như ngươi đang nhầm lẫn tình hình rồi. Hoặc là nói, hoặc là đăng xuất. Lúc 1 giờ đêm hôm qua, tôi tình cờ thấy đại nhân quỷ thủ cùng với Khốc Điệp tiến vào phòng bao số 1 tại giao giới địa. Khốc Điệp chính là tay sai tâm phúc của A Vương, một đọa lạc giả nhị giai kỳ cựu. Các hạ, nếu muốn tìm đại nhân quỷ thủ thì Khốc Điệp hoặc là A Vương đứng sau hắn, chắc chắn biết rõ đại nhân quỷ thủ hiện đang ở đâu. Mượn đao tiễn khách sao? Đại nhân, tôi tuyệt đối không có ý đó đâu. Những lời tôi nói câu nào cũng là thật. Ngươi, đứng dậy đi theo ta. Các hạ muốn đến giao giới địa sao? Vậy có cần tôi giúp đưa hai con người này đến nơi nào đó không? Hoặc là giúp các hạ chuẩn bị một chỗ dùng bữa thật yên tĩnh và sạch sẽ nhé. Đi theo ta hoặc là phải hẹo. Chúng tôi đi theo anh. Đứng ở bên ngoài mà đợi. Chu Tuấn Kiệt tựa vào tường, ngồi bệt xuống đất. Vẻ mặt hiện rõ sự tuyệt vọng, ngay cả bản thân hắn cũng không nhận ra một lớp xương giá đang dần lan rộng trên mặt đất. Ta chỉ cần 1/3 lượng xi dâu trong cơ thể ngươi.
Đây là tự liệt 213 đến huyết dịch, cậu thức tỉnh rồi à? Ý gì cơ? Sau này cậu sẽ là Khâu Si dâu của tôi. Đổi lại, tôi sẽ bảo vệ cậu. Này. Tên này hình như cũng thức tỉnh rồi. Ra tay đi. Chỉ thế thôi sao? Tên này chắc là thức tỉnh. Tự liệt 198 đến hàn băng. Chỉ một cái hàn băng mà đã làm tên này tự tin thế rồi à? Tôi sai rồi, đừng ăn thịt tôi. Chuyển cho Triệu Ngọc hơn vạn đi. Được rồi đại ca, giờ em xùi được chưa à? Vụ này kiếm được cả vạn rồi. 1 triệu, rút lui. Không đúng, vẫn chưa rút lui đâu. Đúng rồi, sau này dù là cậu hay người của cậu thì đừng bao giờ xuất hiện trước mặt cậu ta nữa. Nếu không tôi sẽ xử đẹp cả nhà cậu đấy. Tuyệt đối không ạ. Đại lão, em mượn đây. Tự đến khu chung cư Nhã Hiên thuê một căn phòng đi. Sau này cứ ở đó. Đám quái vật đó. Còn nữa, tôi liên lạc với anh kiểu gì? Sau khi thuê xong phòng, làm sao tôi báo địa chỉ cho anh? Đám quái vật đó sẽ không tìm tới cậu đâu. Cứ yên tâm, chỉ cần cậu ở khu Nhã Hiên, tôi sẽ tìm được cậu. Bắt bén mảng đến những nơi vắng người thôi. Cậu làm cái gì thế? Có mùi của người phụ nữ khác. Ngoài cô nàng mặt liệt kia ra, mùi này còn nồng nặc hơn cả cô nàng mặt liệt đó nữa. Đúng rồi, giao giới địa, cậu có biết không? Biết chứ, sao thế, cậu nghe từ đâu vậy? Ở đó tình hình thế nào? Tại sao cục đặc tình lại không quản? Sao lại không quản được chứ? Có lẽ là sợ đám đọa lạc giả đó làm liều. Sợ ảnh hưởng quá lớn hay đại loại thế thôi, ai mà biết được chứ? Mô Vượng, Mộc phó cục trưởng đã về sớm hơn dự kiến. Anh ấy là huấn luyện viên thực chiến của cậu do Mô cục chỉ định. Mộc phó cục trưởng, chúng ta còn có cả phó cục trưởng nữa à? Mộc phó cục trưởng là một tự liệt giả nhị giai kỳ cựu. Anh ấy luôn bận rộn thực hiện nhiệm vụ ở bên ngoài. Tự liệt của anh ấy là 202 đến lôi điện cương khu. Thời điểm trước khi thức tỉnh, Mộc cục đã từng dùng tay không hạ gục một đọa lạc giả nhất giai. Ở giai đoạn đầu đọa lạc. Ngô Vượng phải không? Tôi là Mộc Xuân Phong. 2 tháng tới, những lúc có thời gian rảnh, tôi sẽ cố gắng chỉ dạy võ thuật cho cậu. Chào Mục cục, nhưng tôi nghe Ngô cục nói cánh tay phải của cậu là đoạn tội chi thủ đúng chứ? Bây giờ lực đấm đã đạt tới 5.000 cân rồi sao? Khoảng tầm 5.000 cân. Hôm kia bài kiểm tra cho kết quả rất tốt. Lại đây đấm tôi một cái xem lực đạo của cậu thế nào. Cứ dùng hết sức, nhắm vào đâu cũng được. Yên tâm đi, anh ấy không sao đâu. Không chỉ 5.000 cân đâu, chắc phải gần 6.000 cân rồi. Nếu bài kiểm tra hôm kia không có sai sót, thì chỉ trong 2 ngày, sức mạnh của cậu đã tăng lên đáng kể. Cái này thì tôi cũng không để ý lắm. Lão Mộc thấy thế nào? Khả năng học hỏi mạnh đến mức đáng sợ. Khả năng phối hợp cơ thể cũng tốt đến vô lý luôn. Tập một ngày mà bằng người khác tập cả tháng trời. Đây đúng là một tin tốt. Đúng là mầm non của siêu vi tự liệt có khác. Đợi đến khi cậu ta trưởng thành, thì việc thăng quan tiến chức của anh sẽ dễ như trở bàn tay. Chuyện tương lai thì ai mà biết được chứ? Thăng chức hay không thực ra cũng chẳng quan trọng lắm. Cái gì mà không quan trọng chứ? Lão Mục, thời đại này thực sự sắp thay đổi rồi. Cái này ông lấy từ đâu ra vậy? Tiến giai chi thạch. Đây chính là bảo bối giúp nhị giai thăng lên tam giai đấy. Là điểm cống hiến mà tôi tích lũy được bấy lâu, cộng thêm chút quan hệ mới đổi được ở tổng bộ đấy. Lão Mục, ông cũng mau dùng điểm cống hiến đi mà đổi đi. Tôi cảm thấy tình hình sẽ chẳng yên ổn được lâu nữa đâu. Đến lúc đó, tiền giai chi thạch sẽ càng trở nên khan hiếm. Nói cho rõ đi, là ai muốn gặp tôi, tại sao? Hắn là người của tập đoàn Hoàng Gia Thịnh. Hắn muốn gặp cậu chắc chắn là để chiêu mộ rồi. Với tư cách là người sở hữu siêu vi tự liệt thứ 5 xuất hiện, các thế lực đó sẽ không tiếc giá nào để lôi kéo cậu đâu. Vậy theo như lời anh nói, trước đó, 3 thế lực lớn mỗi bên đều đã có một siêu vi tự liệt, nhưng tôi lại là người thứ 5. Vậy còn người sở hữu siêu vi tự liệt thứ 4 thì sao? Thực ra, ở lại cục đặc tình chưa chắc đã là điều tốt đối với cậu đâu. Nếu là một tự liệt giả khác, thì tổ chức đã sớm dồn mọi tài nguyên tốt nhất cho cậu rồi, chỉ để giúp cậu nhanh chóng lớn mạnh, trở thành ngọn cờ đầu của họ. Nhưng cục đặc tình vốn dĩ đã có một ngọn cờ đầu rồi. Người sở hữu siêu vi tự liệt thứ 4 xuất hiện trước đó, anh ta sở hữu tự liệt 10 đến hắc động. Sau khi gia nhập cục đặc tình, anh ta được đưa tới tổng bộ, nhưng không lâu sau đó, anh ta đã phản bội và đào tẩu. Thấy chưa? Cái gọi là tự liệt giả có tốt hơn đoạn lạc giả được bao nhiêu đâu. Thực ra tất cả đều là những kẻ si mê sức mạnh thôi, chỉ là cách thức thể hiện khác nhau mà thôi. Siêu vi tự liệt ở tổng bộ cục đặc tình là gì vậy? Cậu có biết không? Tự liệt 5 đến vĩnh hằng, đó chắc hẳn là người mạnh nhất cục đặc tình, thậm chí là một trong những người mạnh nhất trên thế giới này. Tự liệt giả tứ giai hiếm cực kỳ luôn. Tôi cũng chỉ là nghe nói lại thôi.
Nhanh chóng sắp xếp cho người của tập đoàn Hoàng gia Thịnh gặp tôi một lát. Đại nhân, phía thánh đường đã có phản hồi rồi à? Chỉ có một danh hiệu, Đọa Lạc Thiên Sứ. Đọa lạc giả ngoại lai này. Vậy mà chỉ có duy nhất một danh hiệu thôi sao? Hơn nữa danh hiệu lại đặc biệt đến như vậy. Phía thánh đường không đưa ra cảnh báo gì à? Không có, vậy thì chuyện này tính sao? Đọa Lạc Thiên Sứ đó chắc không phải người của thánh đường đâu. Oa Vương và Ác Cốt đã đến chưa? Chắc là đến rồi ạ. Đọa Lạc Thiên Sứ của Lý Tuyết Lỵ sẽ tới chứ? Sẽ tới, tuy rằng chưa từng trực tiếp giao đấu, nhưng cảm giác mà hắn mang lại cho tôi chính là cái kiểu hoàn toàn không coi ai ra gì. Một sự tự phụ đến tột cùng. Hắn đang ráo riết truy tìm tung tích của quỷ thủ. Tôi đã tiết lộ manh mối cho hắn rồi. Đúng là chẳng biết chút quy tắc nào cả. Xem ra là từ cái xó xỉnh nào tới rồi. Chỉ là may mắn thăng lên được tam giai thôi. Hắn chắc chắn là chưa từng gặp đối thủ nào như ngài, nên mới ao tưởng tam giai là vô đối đấy. Chúc đại nhân sớm ngày xử lý xong Đọa Lạc Thiên Sứ để sớm đạt tới cảnh giới tứ giai.